Góc nhìn Việt Nam xin kính chào quý vị và các bạn. Các bạn thân mến, quần đảo Trường Sa nằm ở phía nam của Biển Đông, nằm cách rất xa đất liền của Việt Nam với 138 thực thể địa lý, bao gồm các đảo, đá, bãi ngầm. Việt Nam tuyên bố chủ quyền với tất cả các thực thể địa lý này. Tuy nhiên, trên thực địa, quần đảo Trường Sa có đến 4 nước 5 bên kiểm soát, trong đó Trung Quốc kiểm soát 7 thực thể, Đài Loan kiểm soát 2 thực thể, Malaysia kiểm soát 7 thực thể, Philippines kiểm soát 10 thực thể, còn Việt Nam kiểm soát 21 thực thể địa lý. Phần còn lại là các thực thể địa lý chưa bên nào kiểm soát và đang trong quá trình tranh chấp. Với việc kiểm soát 21 thực thể địa lý bao gồm các đảo, đá ngầm và rạn san hô, Việt Nam là nước kiểm soát nhiều nhất ở quần đảo Trường Sa. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu chi tiết 21 thực thể địa lý này. 1. Đảo Trường Sa. Đảo Trường Sa nằm ở tọa độ 8 độ 38 phút 30 giây độ Vĩ Bắc, 111 độ 55 phút 55 giây độ Kinh Đông. Đảo Trường Sa là một đảo san hô thuộc cụm Trường Sa của quần đảo Trường Sa. Đảo có diện tích tự nhiên lớn thứ tư sau Bến Lạc, Thị Tứ và Ba Bình, nằm cách Cam Ranh khoảng 254 hải lý và cách Vũng Tàu hơn 500 km theo đường biển. Đảo này hiện do Việt Nam kiểm soát, có tên chính thức in trên bản đồ hành chính Việt Nam và trên bia chủ quyền dựng trên đảo Trường Sa là Trường Sa, mặc dù người ta vẫn hay thường gọi với biệt danh là Trường Sa lớn. Đảo Trường Sa có hình tam giác vuông với cạnh huyền nằm theo hướng đông bắc tây nam. Theo tài liệu của Cục Chính trị thuộc Bộ Tư lệnh Hải quân Việt Nam, đảo này dài 630 m, rộng tối đa 300 m, có diện tích 0,15 km², xếp thứ tư về diện tích trong quần đảo. Tính đến nay, đảo Trường Sa đã được bồi đắp thêm với chiều dài khoảng 1.300 m, rộng tối đa 500 m. Theo Trung tâm Chiến lược và Nghiên cứu Quốc tế CSIS thì Việt Nam đã bồi đắp thêm khoảng 15 ha cho đảo Trường Sa lớn. Bề mặt đảo cao khoảng 3,4 đến 5 m so với mực nước biển khi thủy triều xuống. Vành san hô bao quanh đảo cũng nhô lên khỏi mặt nước khi thủy triều xuống. Thủy triều ở khu vực này tuân theo chế độ nhật triều. Khí hậu ở đảo mang nét đặc trưng của quần đảo Trường Sa với mùa hè mát và mùa đông ấm. Từ tháng 2 đến tháng 5 là mùa khô, từ tháng 5 đến tháng 1 năm sau là mùa mưa. Vào mùa mưa, nhiệt độ trong ngày thấp hơn nhưng giông bão thường xuyên xảy ra. Đảo Trường Sa có giếng nước lợ có thể dùng để tắm giặt và tưới cây. Thực vật nơi đây chủ yếu là các cây bàng vuông, muống biển, phi lao, phong ba, xương rồng và một số loại cỏ lau thân mềm, cỏ lá kim, nhưng sinh trưởng và phát triển kém do khí hậu khắc nghiệt. Người trên đảo trồng thêm chuối, đu đủ, ớt và nhiều loại rau xanh, gia vị. Họ còn nuôi thêm hàng trăm con chó và rất nhiều gia cầm như gà, vịt, ngan, ngỗng. Đối với Việt Nam, đảo Trường Sa đóng vai trò chính trong số các thực thể địa lý thuộc quần đảo Trường Sa. Năm 2007, Chính phủ Việt Nam thành lập thị trấn Trường Sa thuộc huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa, trên cơ sở đảo Trường Sa và các đảo, bãi phụ cận. Trên đảo có trụ sở Ủy ban Nhân dân huyện Trường Sa. Trên đảo Trường Sa có 7 hộ gia đình từ huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa ra sinh sống từ năm 2008. Mỗi gia đình sống tại một căn hộ gồm 2 phòng, bếp và nhà tắm tách riêng. Phía sau có mảnh vườn trồng rau. Các học sinh sau khi hoàn tất chương trình tiểu học thì sẽ được chuyển vào đất liền để tiếp tục chương trình học trung học cơ sở. Đường băng trên đảo được làm mới với tiêu chuẩn sân bay cấp 3, dài 1.300 m, cho phép các loại máy bay cánh bằng chở khách hạ cất cánh. Điện năng trên đảo lấy từ hệ thống pin mặt trời và tua bin gió. Trạm khí tượng Hải văn Trường Sa được xây dựng năm 1977. Đây là một trong 26 trạm phát báo quốc tế với số hiệu 48920 do Tổ chức Khí tượng Thế giới cấp. Trạm xá ở đảo Trường Sa là một trạm xá cấp 1 với các trang thiết bị như thiết bị khám cơ bản, siêu âm, điện tâm đồ, máy thở. Một trường tiểu học cao 2 tầng với diện tích 200 m², gồm 2 phòng học, 2 phòng công vụ, một phòng vui chơi và một thư viện đã được khánh thành vào tháng 4 năm 2013. Ngoài ra, đảo còn có hải đăng, trung tâm cứu hộ cứu nạn, chùa, nhà văn hóa. 2. Đảo Trường Sa Đông. Đảo Trường Sa Đông nằm ở tọa độ 8 độ 56 phút 6 giây độ Vĩ Bắc và 112 độ 20 phút 54 giây độ Kinh Đông. Đảo Trường Sa Đông là một bãi cát nằm trên một rạn san hô thuộc cụm Trường Sa của quần đảo Trường Sa. Cách đảo Đá Tây khoảng 6 hải lý về phía đông bắc và cách Đá Đông khoảng 12,7 hải lý về phía tây bắc. Cách Cam Ranh Khánh Hòa khoảng 260 hải lý về phía đông. Rạn san hô này cùng với đá Đông, đá Tây và đá Châu Viên hợp thành cụm đá ngầm mà các nhà hàng hải quốc tế gọi là cụm rạn London. Hiện Việt Nam kiểm soát đảo này như một phần của thị trấn Trường Sa, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Trường Sa Đông tọa lạc tại một rạn đá cạn khi thủy triều xuống thấp nhất. Ở phần phía tây của rạn san hô còn có một dải cát nhỏ.
Bề mặt rạn san hô không bằng phẳng nên độ nông sâu thất thường, dễ gây nguy hiểm cho tàu ra vào. Đảo Trường Sa Đông nằm theo trục Đông Bắc Tây Nam ở phía Đông Bắc rạn san hô, có chiều dài khoảng 250 m, chiều rộng khoảng 120 m. Diện tích tự nhiên của đảo là khoảng 0,88 ha. Theo Trung tâm Nghiên cứu Quốc tế và Chiến lược CSIS thì Việt Nam từ năm 2012 đến năm 2013 đã bồi đắp thêm cho đảo này khoảng 1,6 ha. Như vậy, tổng diện tích đất nổi của đảo là khoảng 2,55 ha. Trường Sa Đông là một đảo có lớp mùn san hô mỏng, gây khó khăn cho các loại cây trồng phát triển. Ngoài các loại thực vật chịu mặn như bàng vuông, muống biển thì trên đảo đã trồng thêm các loại cây che bóng mát khác như bàng đất liền và cây ăn trái như dừa, sake. Trên đảo trồng được nhiều loại rau xanh, các ô đất cải tạo như bầu, bí, rau muống, rau lang, rau cải, rau mồng tơi. Ngoài ra, lính trên đảo còn nuôi thêm lợn, các loại gia cầm khác như gà, ngan, vịt. Khu vực biển xung quanh đảo này khá phong phú về số lượng và chủng loại như hải sản, cá ngừ, hải sâm, rùa biển và nhiều loại ốc có giá trị dinh dưỡng cao khác. Trên đảo ngoài các công trình quân sự còn có trạm xá quân y, hệ thống điện gió, một cầu tàu và một sân đỗ trực thăng. 3. Đảo An Bang. Đảo An Bang có tọa độ 7 độ 52 phút 10 giây độ Vĩ Bắc và 112 độ 54 phút 10 giây độ Kinh Đông. Đảo An Bang là một cồn cát thuộc cụm An Bang của quần đảo Trường Sa. Đảo nằm cách Trường Sa lớn 75 hải lý về phía đông nam, cách bãi thuyền chài hơn 20 hải lý về phía tây nam. Đảo An Bang có hình dạng như một cái túi, đáy nằm ở phía đông và miệng thắt ở phía tây. Đảo An Bang nằm trên thềm san hô ngập nước, có diện tích khoảng 2,1 km². Phân nổi của đảo dài 160 m, rộng tối đa 130 m. Khi thủy triều xuống thấp nhất, độ cao của đảo khoảng 3 m. Mép bờ đảo xa thêm khoảng 50 m. Bờ đảo được bao bọc bởi các tảng đá san hô lớn. Bờ tây là một dải cát hẹp, còn bờ nam của đảo là bãi cát thường thay đổi theo mùa. Tổng diện tích đảo nổi là khoảng 1,58 ha. Cấu trúc san hô của đảo dựng đứng và đảo thường xuyên có sóng lớn. Do vậy, việc ra vào đảo gặp rất nhiều khó khăn. Dù sức gió chỉ mới cấp 3 hoặc cấp 4, có những tàu phải quay về bờ hoặc chờ sóng lặng mới có thể lên được đảo. Đây là nơi mà tàu thuyền khó cập bến nhất trong số các thực thể địa lý thuộc quần đảo Trường Sa do Việt Nam đang kiểm soát. Không chỉ người ngoài, lực lượng đồn trú trên đảo cũng bị ảnh hưởng vì đặc điểm sóng ở khu vực đảo An Bang. Có trường hợp tàu từ đất liền đến đảo vào mùa sóng lặng nhưng xuồng chở khách vẫn không vào bờ được, nên binh sĩ phải nghe văn công hát qua hệ thống bồ đàm. An Bang là đảo nhỏ trong quần đảo Trường Sa. Đảo An Bang mang đặc điểm tính chất khí hậu thủy văn của quần đảo Trường Sa. Đảo chịu ảnh hưởng bởi khí hậu thời tiết hai mùa, mùa mưa từ tháng 5 đến tháng 10 với gió Tây Nam, mùa khô từ tháng 11 đến tháng 4 năm sau, gió Đông Bắc mạnh, sóng lớn đưa lượng nước muối mặn lên đảo rất nhiều, độ ẩm cao. Đảo An Bang không có nguồn nước ngọt tự nhiên, thổ nhưỡng là cát san hô, bề mặt có phủ một lớp mùn mỏng, nghèo chất dinh dưỡng, gây khó khăn cho cây cối trên đảo phát triển. Đất được chở từ đất liền ra rồi phân theo đầu người, binh lính lót lá bàng vuông dưới đáy chậu, phủ đất lên rồi mới tiến hành trồng rau. Họ liên tục di chuyển các chậu rau này để tránh gió biển mang theo hơi nước mặn. Việt Nam quản lý đảo An Bang như một phần của thị trấn Trường Sa, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Hải đăng An Bang được xây dựng vào năm 1995, có hình trụ bát giác, có đế là tòa nhà 2 tầng sơn màu vàng, chiều cao tháp đèn là 24,9 m. Tầm hiệu lực ban ngày là khoảng 14 hải lý, còn ban đêm là khoảng 15 hải lý. Trên đảo còn có hệ thống điện gió mặt trời, một bệnh xá quân y, một sân đỗ trực thăng được xây dựng vào năm 2016. 4. Đảo Nam Yết. Đảo Nam Yết có tọa độ 10 độ 10 phút 54 giây độ Vĩ Bắc và 114 độ 21 phút 36 giây độ Kinh Đông. Đảo Nam Yết là một đảo san hô thuộc cụm Nam Yết của quần đảo Trường Sa. Đảo này nằm cách đảo Sinh Tồn 18 hải lý về phía Bắc. Đi tàu thủy từ đất liền Việt Nam đến đảo mất hơn 2 ngày 2 đêm. Hiện Việt Nam đang kiểm soát đảo này như một phần của xã Sinh Tồn, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Đảo có hình bầu dục hơi hẹp bề ngang, nằm theo trục Đông Tây với chiều dài khoảng 700 m, chiều rộng khoảng 150 m và diện tích đạt 6 ha. Đảo cao từ 2 đến 3,5 m. Đảo Nam Yết là một phần của một rạn san hô vòng lớn nên mặt ngoài rất dốc và sâu, trong khi mặt trong phía bắc hướng vào vùng biển thì thoải đều và nông. Đất trên đảo chủ yếu là sạn, sỏi và cát thô từ đá mẹ san hô. Đảo Nam Yết mang đặc trưng của khí hậu Nam Biển Đông, nhiệt độ trong năm cao và biến thiên theo mùa. 3 tháng cuối năm là thời gian mưa nhiều nhất, trung bình mỗi năm có 13 cơn bão và áp thấp đi qua đảo này. Quanh đảo có bờ kè bằng bê tông được xây dựng trong 8 năm từ năm 1998 đến năm 2006.
Trên đảo có một số công trình như trung tâm văn hóa, tượng đài Trần Hưng Đạo, chùa Nam Huyên. Phía tây của đảo có nghĩa trang liệt sĩ và một sân đấu trực thăng. Hải đăng Nam Yết nằm về phía đông của đảo và được xây dựng năm 2013, có thân màu trắng, đỏ, trắng. Chiều cao tháp đèn là 24,9 m, chu kỳ chớp là 15 giây. Bờ biển đảo Nam Yết gồm các bãi cát, vụn, san hô nhẹ và xốp, không ổn định, thường thay đổi theo mùa. Đảo được bao bọc bởi một thềm san hô ngập nước lan rộng từ 300 đến 1.000 m so với bờ đảo, và thậm chí thềm này có thể mở rộng thêm 2.000 m về phía tây. Đảo này không có nước ngọt, lớp cát mặt và lớp đá vôi san hô không có khả năng giữ nước, nên sau mỗi trận mưa thì nước sẽ ngấm dần ra biển. Thảm thực vật trên đảo nghèo nàn nhưng hệ cây thân gỗ trên đảo phát triển khá tốt nhờ đất cát có trồn lẫn phân chim giúp rễ cây có điều kiện phát triển. Các loài cây nước lợ như bàng vuông, báo táp, keo, mù u, phong ba, dừa và các loài cỏ, cây dại, dây leo có thể mọc được. Đảo Nam Yết có tổng cộng 58 thực vật trên cạn, 185 loài thực vật phù du, 225 loài sinh vật đáy, 298 loài san hô, 186 loài cá và 8 loài rùa biển và thú biển. Ngày 26 tháng 5 năm 2010, Chính phủ Việt Nam ký quyết định số 742 QĐ-TTG phê duyệt quy hoạch hệ thống khu bảo tồn biển Việt Nam đến năm 2020. Căn cứ theo phụ lục 1 danh sách các khu bảo tồn biển Việt Nam đến năm 2015 thì khu bảo tồn biển Nam Yết sẽ được thành lập với tổng diện tích là 35.000 ha, trong đó diện tích biển là 20.000 ha. Tháng 6 năm 2012, Tổ chức Trung tâm Sách Kỷ lục Việt Nam đã xếp khu bảo tồn biển Nam Yết là khu bảo tồn biển lớn nhất Việt Nam. 5. Đảo Sơn Ca. Đảo Sơn Ca nằm ở tọa độ 10 độ 22 phút 36 giây độ Vĩ Bắc và 114 độ 28 phút 42 giây độ Kinh Đông. Đảo Sơn Ca là một đảo cát nhỏ thuộc cụm Nam Yết của quần đảo Trường Sa. Đảo này nằm cách cảng Cam Ranh 331 hải lý về phía đông. Hiện Việt Nam đang kiểm soát đảo này như một phần của xã Sinh Tồn, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Đảo có hình bầu dục nằm theo trục Tây Bắc Đông Nam, với địa hình nhô cao ở giữa và thoải dần về phía thềm san hô bao quanh. Đảo dài khoảng 440 m, rộng khoảng 160 m, đạt độ cao từ 3,5 đến 3,8 m khi thủy triều xuống thấp nhất. Thủy triều nơi đây tuân theo chế độ nhật triều. Theo Viện Nghiên cứu Quốc tế Chiến lược CSIS, Việt Nam đã bồi đắp thêm khoảng 3,9 ha cho đảo Sơn Ca. Trên đảo Sơn Ca có hải đăng Sơn Ca cao 28 m được xây dựng vào năm 2009. Ngoài ra, trên đảo có hệ thống điện gió, một bệnh xá và một sân đấu trực thăng. Đảo có công viên Đại tướng Võ Nguyên Giáp với tổng diện tích 400 m² và một cơ sở Phật giáo tên là chùa Sơn Linh. Đảo Sơn Ca không có nguồn nước ngọt tự nhiên, đất đai trên đảo là cát san hô, phủ một lớp mùn mỏng lẫn phân chim nên màu mỡ hơn các đảo khác. Thảm thực vật tại đây xanh tốt với trên 3.000 cây lâu năm, trong đó có nhiều cây tuổi đời trên 60 năm. Các loài thực vật trên đảo bao gồm dừa, bàng vuông, muống biển, phi lao, sồi và một số loài cỏ thân mềm, có nguồn gốc tự nhiên hoặc do con người mang từ đất liền ra. Một vài loại cây ăn quả như bưởi, mít, na, ổi và thanh long cũng đã được trồng tại đây. Vùng biển xung quanh đảo có nhiều cá có giá trị kinh tế cao như cá chim, cá mú, cá ngừ, cá thu và các loài ốc, hải sâm. Chim chóc cũng thường ghé thăm đảo. Khí hậu của đảo mang đặc trưng của khu vực Trường Sa với mùa hè mát mẻ và mùa đông ấm. Mùa khô bắt đầu từ tháng 2 đến tháng 5, còn mùa mưa bắt đầu từ tháng 5 đến tháng 1 năm sau. Nhiều tàu thuyền ven biển Việt Nam đến đánh bắt, khai thác và chế biến hải sản trong mùa khô khi thời tiết thuận lợi. 6. Đảo Sinh Tồn. Đảo Sinh Tồn nằm ở tọa độ 9 độ 53 phút độ Vĩ Bắc và 114 độ 19 phút độ Kinh Đông. Đảo Sinh Tồn là một hòn đảo trong cụm Sinh Tồn thuộc quần đảo Trường Sa. Đảo này cùng với các đảo đá bãi Phú Cẩn về mặt tổ chức hành chính thuộc xã Sinh Tồn, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa, cách đất liền khoảng 320 hải lý, cách đảo Sinh Tồn 14 hải lý về phía tây. Đảo chảy dài theo hướng đông tây, chiều dài khoảng 400 m, chiều rộng 220 m. Xung quanh đảo có tường kè chắn sóng. Hai đầu của đảo theo hướng đông tây có hai dải cát di chuyển theo mùa sóng gió. Đảo có diện tích tự nhiên vào khoảng 8 ha và diện tích cải tạo thêm trên nền san hô là khoảng 11 ha. Đảo nằm trên nền san hô ngập nước cách bờ kè 300 đến 600 m. Khi nước thủy triều xuống thấp nhất, nền san hô lùi khỏi mặt nước từ 0,2 đến 0,4 m. Cũng như các đảo khác trên quần đảo Trường Sa, đảo Sinh Tồn nắng nóng và có hai mùa gió chính là Đông Bắc và Tây Nam. Chế độ thủy triều và bán nhật triều không đều. Năm 2007, Chính phủ Việt Nam thành lập xã Sinh Tồn thuộc huyện Trường Sa trên cơ sở đảo Sinh Tồn và các đảo đá bãi Phú Cẩn.
Sinh Tồn là một trong những đảo của quần đảo Trường Sa có dân thường sinh sống và là nơi đặt trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Sinh Tồn. Đảo có nhiều công trình dân sinh như trường tiểu học xã Sinh Tồn, trạm khí tượng thủy văn, hệ thống điện gió và điện mặt trời, nhà văn hóa, trạm xá. Nhà văn hóa đảo Sinh Tồn hoàn thành vào tháng 3 năm 2022, gồm 2 tầng, có các phòng nghỉ, phòng sinh hoạt tập trung với diện tích sàn là khoảng 740 m². Đảo có một ngôi chùa mang tên Chùa Sinh Tồn được xây dựng theo phong cách truyền thống. Tính đến năm 2020, đây là một trong 6 ngôi chùa được hiện diện trên quần đảo Trường Sa. Đất ở đảo Sinh Tồn là cát và san hô. Đảo có nhiều cây xanh nhưng không có giếng nước ngọt. Cây xanh lớn trên đảo chủ yếu là các loại cây phong ba, báo táp, bàng vuông, dừa và mù u để chống nóng. Binh lính và dân trên đảo cải tạo đất để trồng các loại rau như rau cải, rau muống, mùng tơi, rau đay. Ngoài ra trên đảo còn nuôi thêm lợn, gà, vịt, chó. 7. Đảo Sinh Tồn Đông. Đảo Sinh Tồn Đông nằm ở tọa độ 9 độ 54 phút 18 giây độ Vĩ Bắc và 114 độ 33 phút 42 giây độ Kinh Đông. Đảo Sinh Tồn Đông là một cồn cát thuộc cụm Sinh Tồn của đảo Trường Sa. Đảo này nằm cách đảo Sinh Tồn khoảng 14 hải lý về phía đông. Hiện Việt Nam đang kiểm soát đảo này như một phần của xã Sinh Tồn, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Đảo Sinh Tồn Đông trải dài theo hướng Tây Bắc Đông Nam và nằm trên một nền san hô ngập nước có chiều dài khoảng 1.200 m, rộng đến 600 m. Đảo ban đầu có chiều dài khoảng 160 m, chiều rộng khoảng 60 m và được bao bọc bởi bờ cát rộng từ 5 đến 10 m. Diện tích đất tự nhiên của đảo là khoảng 1,6 ha. Hai đầu của đảo có 2 đồi cát thường di chuyển theo mùa. Năm 2014, Việt Nam đã xây bờ kè mở rộng đảo với diện tích lấn thêm khoảng 1,2 ha. Như vậy, diện tích hiện tại của đảo là khoảng 2,8 ha. Trên đảo không có nước ngọt, các loài cây như nước lợ như bàng vuông, mù u, phi lao, phong ba, muống biển mọc khá nhiều. Đồ che phủ cây xanh chiếm 1/2 diện tích đảo. Đất đai ở đây chủ yếu là cát san hô nên các loại cây rau, quả chỉ trồng được trong các ô đất đã được cải tạo. Các loại rau được trồng bao gồm cải xanh, mồng tơi, bầu, bí, mướp. Ngoài ra trên đảo còn chăn nuôi thêm heo và các loại gia cầm khác. 8. Đảo Song Tử Tây. Đảo Song Tử Tây nằm ở tọa độ 11 độ 25 phút 46 giây độ Vĩ Bắc và 114 độ 19 phút 54 giây độ Kinh Đông. Đảo Song Tử Tây là một cồn cát thuộc cụm Song Tử của quần đảo Trường Sa. Đảo Song Tử Tây thuộc xã đảo Song Tử Tây, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Đảo Song Tử Tây cách bán đảo Cam Ranh 318 hải lý, cách đảo Đá Nam 2,6 hải lý về phía tây nam, cách đảo Song Tử Đông 3 km và có thể nhìn thấy đảo này ở đường chân trời. Đảo Song Tử Tây có hình bầu dục chạy theo hướng đông bắc tây nam với chiều dài 698 m và chiều rộng 295 m. Diện tích tự nhiên là khoảng 12 ha. Là đảo lớn thứ 6 trong số các đảo tại quần đảo Trường Sa và là đảo lớn thứ 2 do Việt Nam quản lý sau đảo Trường Sa. Theo Trung tâm Nghiên cứu Quốc tế và Chiến lược CSIS thì Việt Nam đã bồi đắp thêm khoảng 3 ha cho đảo Song Tử Tây. Khi thủy triều xuống thấp nhất, đảo cao từ 3,2 đến 4 m, xung quanh là thềm san hô bao quanh. Vành đá san hô bao quanh đảo nổi một phần khi thủy triều lên. Trên đảo có giếng nước lợ sử dụng được. Cây xanh trên đảo khá đa dạng, trong đó có cây phong ba, bão táp, mù u, keo lá tràm, phi lao, bàng vuông. Đảo trồng được các loại cây ăn trái có nguồn gốc từ đất liền, cũng như nhiều loại rau và tự túc được rau xanh quanh năm. Trên đảo còn chăn nuôi thêm bò, lợn, gà, chó, vịt. Việt Nam đã xây dựng ngọn hải đăng đầu tiên trên quần đảo Trường Sa tại đây vào tháng 10 năm 1993. Đây là hải đăng cấp 1 thuộc hệ thống bảo đảm an toàn hàng hải quốc tế. Đảo đã được mở rộng đáng kể về diện tích, xây dựng thêm các công trình phòng ngự, tiếp tế, công sự chiến đấu cũng như các công trình dân sự. Âu tàu của đảo có sức chứa 80 đến 100 tàu cá. Làng chài trên đảo có thể đảm bảo cùng lúc cho 400 ngư dân ăn nghỉ tại đây. Trên đảo còn có trạm bảo dưỡng kỹ thuật, có khả năng sửa chữa tàu thuyền cho ngư dân. Bệnh xá Song Tử Tây được xây dựng mới trên nền bệnh xá cũ với diện tích 1.000 m². Bệnh xá có 1 phòng mổ, 4 phòng bệnh, 8 phòng chức năng, phòng cấp cứu, X-quang, siêu âm, điện tim, xét nghiệm máu, phòng nội soi, v.v. Trường tiểu học xã Song Tử Tây là cơ sở giáo dục tiểu học và mầm non duy nhất trên đảo. Học sinh muốn học tiếp phải chuyển vào đất liền. Đặc biệt, đảo có tượng đài Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn. Chùa Song Tử Tây nằm sát biển. Trên đảo còn có một trạm khí tượng thủy văn và một sân đỗ trực thăng. 9. Đảo Phan Vinh. Đảo Phan Vinh nằm ở tọa độ 8 độ 58 phút 6 giây độ Vĩ Bắc và 113 độ 41 phút 54 giây độ Kinh Đông. Đảo Phan Vinh là phần nổi trên vành san hô của một rạn san hô vòng Person. Thực thể này thuộc cụm Trường Sa của quần đảo Trường Sa
và nằm cách đá Tốc Tan khoảng 14,8 hải lý về phía tây bắc. Hiện Việt Nam đang kiểm soát đảo này như một phần của thị trấn Trường Sa thuộc huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Đảo Phan Vinh được chia ra thành đảo Phan Vinh A và đảo Phan Vinh B. Đảo Phan Vinh có chiều dài 290 m, chiều rộng 140 m và nằm trên một vành san hô dài 4,9 hải lý, cũng nằm theo trục Đông Bắc Tây Nam. Đảo có diện tích nổi vào khoảng 2,44 ha. Ngoài ra còn có một tổ hợp kiến trúc bằng bê tông gọi là đảo Phan Vinh B, nằm ở phía tây, cách Phan Vinh A khoảng 3,3 hải lý. Đảo không có nguồn nước ngọt nhưng có trồng một số cây xanh như bằng vuông, phi lao, muống biển. Trên đảo Phan Vinh A có các công trình dân sinh như hệ thống điện gió, nhà văn hóa, trạm xá. Có một cơ sở tôn giáo trên đảo gọi là chùa Vinh Phúc. Việt Nam đã xây dựng trạm radar 44 ở đảo Phan Vinh A, có thể quan sát trong bán kính 300 km của toàn bộ vùng trời của đảo Trường Sa trên Biển Đông. Tên của đảo xuất phát từ tên của anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Trung úy Nguyễn Phan Vinh, quê ở huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, vốn là thuyền trưởng của nhiều con tàu không số trong chiến tranh Việt Nam. 10. Đá Cô Linh. Đá Cô Linh nằm ở tọa độ 9 độ 46 phút 13 giây độ Vĩ Bắc và 114 độ 15 phút 25 giây độ Kinh Đông. Đá Cô Linh là một rạn san hô thuộc cụm sinh tồn của quần đảo Trường Sa. Sau trận hải chiến Trường Sa năm 1988 giữa Việt Nam và Trung Quốc, Việt Nam vẫn giữ quyền kiểm soát và thực thể địa lý này thuộc xã Sinh Tồn, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Đá Cô Linh nằm cách đảo Sinh Tồn 8,1 hải lý về phía tây nam, cách đá Gạc Ma khoảng 3,9 hải lý về phía tây bắc và cách đá Len Đao khoảng 7 hải lý về phía tây. Bản chất là một rạn san hô hình tam giác có cạnh hơi cong, có chiều dài mỗi cạnh khoảng 1 hải lý. Đá này ngập chìm dưới nước khi thủy triều lên và chỉ có vài hòn đá nổi lên khi thủy triều xuống. Nơi đây có tổ hợp kiến trúc gồm một nhà lâu là điểm đóng quân và nhà đa năng cách nhau 65 m. 11. Đá Đông. Đá Đông nằm ở tọa độ 8 độ 49 phút 42 giây độ Vĩ Bắc và 112 độ 35 phút 48 giây độ Kinh Đông. Đá Đông là một rạn san hô vòng thuộc cụm Trường Sa của quần đảo Trường Sa. Đá Đông cùng với đá Tây, đá Châu Viên và rạn san hô chứa đảo Trường Sa Đông hợp thành cùng đá ngầm. Đá Đông nằm cách đá Tây khoảng 18 hải lý về phía đông và cách đá Châu Viên khoảng 10 hải lý về phía tây. Hiện Việt Nam đang kiểm soát đá này như một phần của thị trấn Trường Sa, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Rạn san hô đá Đông nằm theo trục đông tây với chiều dài khoảng 14 km và chiều rộng tối đa khoảng 4 km với diện tích khoảng 36,4 km². Đá này dốc dần từ nam lên bắc nên khi thủy triều xuống 0,4 m thì vành đai san hô phía bắc đã nhô lên khỏi mặt nước. Vùng biển của rạn vòng này sâu từ 7,3 đến 14,6 m. Công binh Hải quân Việt Nam đã xây dựng 3 nhà lâu ở 3 mặt Tây, Bắc, Đông của đá này và đặt tên là đảo Đá Đông A, B, C. 12. Đá Lát. Đá Lát nằm ở tọa độ 8 độ 4 phút 42 giây độ Vĩ Bắc và 111 độ 4 phút 12 giây độ Kinh Đông, là một rạn san hô thuộc cụm Trường Sa của quần đảo Trường Sa. Đá Lát thuộc thị trấn Trường Sa, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Việt Nam đã duy trì một ngọn hải đăng tại đây. Trong số các thực thể địa lý Việt Nam kiểm soát ở Trường Sa, đá Lát là đá nằm xa nhất về phía tây, cách đảo Trường Sa khoảng 13,3 hải lý về phía tây. Rạn san hô Đá Lát nằm theo trục đông bắc tây nam, có chiều dài khoảng 6,4 km, chiều rộng khoảng 1,6 km và diện tích là 9,9 km². Ở giữa rạn san hô này có một vùng biển kín nhưng Việt Nam đã đào một kênh nước nối từ biển vào từ năm 2016. Đá Lát chìm ngập dưới nước khi thủy triều lên, nhưng khi thủy triều xuống thì có nhiều hòn đá riêng lẻ nhô lên khỏi mặt biển. Có một tổ hợp kiến trúc gọi là đảo Đá Lát gồm nhà lâu dùng làm nơi đồn trú của Hải quân nối với một nhà văn hóa đa năng được hoàn thành vào tháng 8 năm 2018. Năm 1994, một ngọn hải đăng được Việt Nam xây dựng trên nền san hô cách nơi đồn trú của Hải quân khoảng 1.100 m về phía tây tây nam, có kết cấu bằng thép, chiều cao tháp đèn là khoảng 42 m, tầm hiệu lực ban ngày là khoảng 15 hải lý, còn vào ban đêm là khoảng 18 hải lý. Ngày 20 tháng 2 năm 1988, lực lượng công binh đã xây dựng xong nhà cao chân trên bãi Đá Lát và bàn giao cho lực lượng Hải quân bảo vệ. 13. Đá Len Đao. Đá Len Đao nằm ở tọa độ 9 độ 46 phút 48 giây độ Vĩ Bắc và 114 độ 22 phút 12 giây độ Kinh Đông. Đá Len Đao là một rạn san hô thuộc cụm sinh tồn của quần đảo Trường Sa. Hiện Việt Nam đang kiểm soát đá Len Đao như một phần của xã Sinh Tồn, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Đá Len Đao nằm cách đá Gạc Ma khoảng 6,4 hải lý về phía đông bắc và cách đảo Sinh Tồn 6,8 hải lý về phía đông nam. Về mặt địa lý, đá Len Đao không phải là một đảo mà là một rạn san hô. Khi thủy chiều xuống thấp thì bãi san hô nổi lên khoảng 0,5 m,
Ngược lại, khi thủy triều lên cao thì bãi chìm dưới mặt nước khoảng 1,8 mét. 14. Đá lớn. Đá lớn nằm ở tọa độ 10 độ 03 phút 42 giây độ Vĩ Bắc và 113 độ 51 phút 6 giây độ Kinh Đông. Đá lớn là một rạn san hô vòng thuộc cụm Nam Yết của quần đảo Trường Sa. Đá này nằm cách bán đảo Cam Ranh khoảng 286 hải lý về phía Tây Tây Nam, nằm ở phía Tây Bắc của đảo Sinh Tồn khoảng 30 hải lý. Hiện Việt Nam đang kiểm soát đá này như một phần của xã Sinh Tồn, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Bãi đá san hô đá lớn trải dài theo hướng Bắc Nam với chiều dài là 8,2 hải lý, nhưng chiều rộng chỉ gần 1 hải lý. Thềm san hô của đảo khép kín, ở bên trong bãi có một hồ. Lòng hồ có chiều dài khoảng 10 km, chiều rộng khoảng 1 km. Khi thủy triều lên cao, toàn bãi ngập nước. Khi thủy triều xuống còn 0,5 m, trên bãi có nhiều đá nhô lên khỏi mặt nước. Trong thời kỳ từ năm 1988 đến năm 1994, lực lượng công binh Hải quân Việt Nam đã xây dựng 3 nhà lâu tại 3 điểm đóng quân trên đá lớn. Đồng thời, họ còn mở một luồng tàu cho thuyền có thể đi vào vùng biển ở phía trong. Hải quân Việt Nam đã đóng quân tại 3 điểm trên đá lớn, được đặt tên là đảo Đá Lớn A, B, C. Tại đảo Đá Lớn A có một sân đấu trực thăng. Ngoài ra, trên mỗi điểm đảo đều có một nhà văn hóa đa năng. 15. Đá Nam. Đá Nam nằm ở tọa độ 11 độ 23 phút 31 giây độ Vĩ Bắc và 114 độ 17 phút 54 giây độ Kinh Đông. Hiện Việt Nam đang kiểm soát đá này như một phần của xã Song Tử Tây, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Rạn san hô Đá Nam nằm theo trục Đông Bắc Tây Nam với chiều dài khoảng 2,4 km và chiều rộng khoảng 1,6 km. Khi thủy chiều xuống thấp nhất, bãi san hô nổi lên khỏi mặt nước khoảng 0,5 đến 0,7 m. Có một đồi cát rộng khoảng 0,8 ha nằm ở phần bắc của bãi san hô này. Tại đây có tổ hợp kiến trúc nổi đảo Đá Nam được xây dựng từ năm 1988, là điểm đóng quân của Hải quân Việt Nam. Binh lính ở đây tích trữ nước mưa để chăn nuôi và trồng rau. Năm 2019, một nhà văn hóa đa năng được khánh thành và đưa vào sử dụng trên đảo Đá Nam. 16. Đá Núi Thị. Đá Núi Thị nằm ở tọa độ 10 độ 24 phút 42 giây độ Vĩ Bắc và 114 độ 34 phút 12 giây độ Kinh Đông. Đá Núi Thị là một rạn san hô thuộc cụm Nam Yết của đảo Trường Sa. Đá này nằm cách đảo Sơn Ca khoảng 7 hải lý về phía đông đông bắc và cách bán đảo Cam Ranh khoảng 322 hải lý về phía đông. Đá Núi Thị là một phần của xã Sinh Tồn, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Đá Núi Thị hơi tròn và dẹt hai đầu, nằm theo trục Đông Bắc Tây Nam với chiều dài khoảng 1,5 đến 2,1 km và chiều rộng khoảng 1 đến 1,4 km. Đá này sâu, không đều và dốc dần về hướng Đông Nam. Khi thủy triều lên cao khoảng 1,2 m thì toàn bộ đá chìm dưới nước khoảng 0,6 m. Ngay cả khi nhô lên khỏi mặt nước 0,3 m thì ở giữa đá vẫn còn trú có nước. Tổng diện tích nền san hô của bãi đá Núi Thị là 1,72 km². Tháng 12 năm 2018, công trình nhà văn hóa đa năng trên đảo Đá Núi Thị được khánh thành. 17. Đá Núi Le. Đá Núi Le nằm ở tọa độ 8 độ 42 phút 36 giây độ Vĩ Bắc và 114 độ 11 phút 06 giây độ Kinh Đông. Đá Núi Le là một rạn san hô thuộc cụm Trường Sa của quần đảo Trường Sa. Đá Núi Le cách đảo Trường Sa 134 hải lý về phía đông, cách đá Tiên Nữ 27 hải lý về phía tây tây nam. Hiện Việt Nam đang quản lý đá này như một phần của thị trấn Trường Sa, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Công binh Việt Nam đã xây dựng 2 nhà lâu trên đá Núi Le. Rạn san hô này trải dài theo trục bắc với chiều dài khoảng 9 km và chiều rộng khoảng 3,5 km. Khi thủy triều xuống thấp nhất thì rải rác có những chỗ nhô lên khỏi mặt nước. Tổng diện tích của rạn vòng này khoảng 35 km². Hải quân Việt Nam đã đóng quân tại 2 nhà lâu trên đá Núi Le, được đặt tên là đảo Núi Le A và đảo Núi Le B. Việt Nam đã bồi đắp thêm 2 bãi đất nổi khác với tổng diện tích khoảng 1,69 ha. Các công trình bồi đắp này đã bị tàn phá bởi siêu bão Melo vào tháng 12 năm 2015 và hiện chỉ còn khoảng 0,9 ha. Trên đảo Núi Le có một nhà văn hóa đa năng do Ngân hàng Việt Nam tài trợ. Công trình hoàn thành vào tháng 12 năm 2014. 18. Đá Tây. Đá Tây nằm ở tọa độ 8 độ 51 phút độ Vĩ Bắc và 112 độ 11 phút độ Kinh Đông. Đá Tây là một rạn san hô vòng thuộc cụm Trường Sa của quần đảo Trường Sa. Đá Tây cùng với đá Đông, đá Châu Viên và rạn san hô chứa đảo Trường Sa Đông hợp thành cụm đá ngầm mà các nhà hàng hải quốc tế gọi là cụm London. Đá Tây nằm cách đảo Trường Sa khoảng 19,5 hải lý về phía đông bắc. Hiện Việt Nam đang quản lý rạn vòng này như một phần của thị trấn Trường Sa, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Rạn san hô đá Tây có dạng hình quả trám, nằm theo trục Đông Bắc Tây Nam.
dài khoảng 9 km, rộng tối đa 5,5 km. Các lạch nước phân chia vành san hô của rạn vòng này thành 4 phần riêng biệt. Một đồi cát nổi lên cao với độ cao tối đa là 0,7 m ở bãi san hô phía đông. Hải quân Việt Nam đã đóng quân tại 3 điểm trên đá Tây được đặt tên là đảo đá Tây A, B, C. Ngoài các công sự của Hải quân thì tại đây còn có một ngọn điện biển xây dựng vào năm 1994 nằm gần đảo đá Tây B. Đảo đá Tây A là đảo chìm mới được tôn tạo và bồi đắp thành đảo nổi. Phần nổi này hoàn toàn là xác san hô được lấy từ phần đào để làm âu tàu. Đặc điểm là cát san hô bị nhiễm mặn. Rau xanh trên đảo được trồng trong các nhà màng có bể ngầm ngay dưới nền nhà màng để thu gom toàn bộ nước để dự trữ phục vụ cho công việc tưới rau và chăn nuôi. Cây xanh trên đảo được trồng chủ yếu là bằng vuông và phi lao. Đảo đá Tây A có âu tàu rộng khoảng 16,5 ha, có thể chứa được khoảng 200 tàu cá tránh trú bão an toàn. Bên cạnh đó còn có các khu dịch vụ hậu cần nghề cá, có tổ hợp trồng thủy sản thí điểm thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ khai thác thủy sản Biển Đông, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, và một siêu thị cung ứng đầy đủ các mặt hàng nhu thiết yếu cho ngư dân từ lương thực, thực phẩm đến nhu yếu phẩm. Ngoài ra, đảo còn có 2 nhà tránh trú bão với sức chứa khoảng 2.000 người. Trên đảo đá Tây A còn có nhà đài đoàn kết các dân tộc Việt Nam được xây dựng vào năm 2019. 19. Bãi thuyền chài. Bãi thuyền chài nằm ở tọa độ 8 độ 10 phút độ Vĩ Bắc và 113 độ 18 phút độ Kinh Đông. Bãi thuyền chài là một rạn san hô vòng thuộc cụm An Bang của quần đảo Trường Sa. Hiện Việt Nam đang kiểm soát thực thể địa lý này và quy thuộc nó vào địa phận thị trấn Trường Sa, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Thực thể địa lý này nằm theo trục Đông Bắc Tây Nam, dài khoảng 15,8 hải lý và rộng tối đa 1,9 hải lý. Tại góc Tây Nam của đá có một hòn đá nổi cao khỏi mặt biển với tên gọi là đá Hà Tần. Dọc theo hướng Tây Bắc Đông Nam có nhiều hòn đá riêng lẻ trôi lên khỏi mặt nước. Vùng biển bên trong vành đai san hô dài khoảng 13 km và rộng trung bình 2 km. Ở đó có 3 bãi cát nhỏ nổi lên khi thủy triều xuống. Việt Nam đã xây dựng các nhà sáu cảnh kiên cố và nâng cấp các công trình quân sự mới. Hải quân Việt Nam đã đóng quân tại 3 điểm được đặt tên là đảo thuyền chài A, B và C. 20. Đá Tiên Nữ. Đá Tiên Nữ nằm ở tọa độ 8 độ 51 phút 18 giây độ Vĩ Bắc và 114 độ 39 phút 18 giây độ Kinh Đông. Đá Tiên Nữ là một rạn san hô vòng thuộc cụm Trường Sa của quần đảo Trường Sa. Hiện Việt Nam đang kiểm soát rạn vòng này như một phần của thị trấn Trường Sa, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa, đồng thời duy trì một ngọn hải đăng tại đây. Đá Tiên Nữ là thực thể nằm xa nhất về phía đông trong số các thực thể địa lý do Việt Nam kiểm soát tại quần đảo Trường Sa. Đá Tiên Nữ cách cụm Sinh Tồn khoảng 100 km về phía nam, cách đảo Trường Sa 162 hải lý về phía đông. Cách thực thể gần nhất mà Việt Nam quản lý là đá Núi Le 27 hải lý về phía đông đông bắc. Rạn san hô đá Tiên Nữ có hình dạng tam giác với chiều dài 3 cạnh khoảng 5,7 km và 6,7 km. Khi từ chiều xuống còn 0,1 m thì toàn bộ vành ngoài mép san hô đều nổi lên cao khỏi mặt biển. Tổng diện tích của rạn san hô vòng này khoảng 10 km². Hải quân Việt Nam đã đóng quân tại nhà lâu ở phía tây của đá Tiên Nữ. Nối với nhà lâu này là một nhà văn hóa đa năng được hoàn thành vào năm 2017. Năm 2000, Việt Nam xây dựng một ngọn hải đăng ở phía đông của đá Tiên Nữ, tháp cao hơn 22 m, toàn bộ sơn màu vàng chanh, có khối đế là một tòa nhà 3 tầng, cách đảo Tiên Nữ 5,2 km. Ánh sáng đèn chớp theo chu kỳ 10 giây, tầm hiệu lực ban ngày là khoảng 14 hải lý và ban đêm là 15 hải lý. 21. Đá Tốc Tan. Đá Tốc Tan nằm ở tọa độ 8 độ 48 phút 42 giây độ Vĩ Bắc và 113 độ 59 phút độ Kinh Đông. Đá Tốc Tan là một rạn san hô vòng thuộc cụm Trường Sa của quần đảo Trường Sa. Đá Tốc Tan cách đảo Phan Vinh 14,6 hải lý về phía đông nam và cách đá Núi Le khoảng 6 hải lý về phía tây bắc. Hiện Việt Nam đang kiểm soát đá này như một phần của thị trấn Trường Sa, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa. Công binh Hải quân Việt Nam đã xây dựng trên thềm san hô của đá Tốc Tan 3 nhà lâu. Binh lính đồn trú ở đây trồng được một số rau xanh, chủ yếu là rau muống, cải, mùng tơi và nuôi chó mang từ đất liền ra. Rạn san hô Tốc Tan có chiều dài khoảng 19,4 km và chiều rộng trung bình 4,1 km, diện tích khoảng 75 km². Vùng biển của rạn san hô sâu từ 15 đến 25 m. Có một số hòn đá riêng lẻ nhô khỏi mặt biển khi thủy triều xuống. Hải quân Việt Nam đã đóng quân tại 3 nhà lâu được đặt tên là đảo Tốc Tan A, B, C. Như vậy, Việt Nam đã kiểm soát 21 đảo, đá và thực thể địa lý tại quần đảo Trường Sa bao gồm
đảo Trường Sa, đảo Trường Sa Đông, đảo An Bang, đảo Nam Yết, đảo Sơn Ca, đảo Sinh Tồn, đảo Sinh Tồn Đông, đảo Song Tử Tây, đảo Phan Vinh, đá Cô Linh, đá Đông, đá Lát, đá Len Đao, đá Lớn, đá Nam, đá Núi Thị, đá Núi Lê, đá Tây, bãi Thuyền Chài, đá Tiên Nữ, đá Tốc Tan. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh Góc Nhìn Việt Nam để theo dõi các video tiếp theo. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.